Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Vào những hôm trời lạnh hoặc là khi nhà có khách, vào cuối tuần thì Vành Khuyên vẫn thường nấu các món nước và nóng để cho cả nhà mình thưởng thức. Món này cũng rất được khách yêu thích. Mì thì dai mềm với rau xanh nè, ngon bổ, đẹp mắt, thoang thoảng mùi ngũ vị, với thịt sườn mềm lụng luôn mà không có bị nát, cắn vô là nó mềm tan và vẫn giữ được cái độ ngọt. Món ăn thì có vị cay nhẹ, giúp cơ thể mình được ấm nóng. Mình khuyên nghĩ rằng cái món này chưa từng có ai chia sẻ. Công thức thì rất đơn giản và cách nấu cũng dễ dàng. Mình sẽ cùng vào bếp và làm với Vành Khuyên nè. Nguyên liệu chính đó là sườn heo hay là sườn bò cũng được, hay là xương cũng được luôn. Mình chọn cái loại xương nhỏ và nó có nhiều thịt để chút mình ăn được luôn. Vành Khuyên thích những cái miếng sườn dày vì nó có nhiều nạc, nó có sụn, khi nấu lên nó mềm ruột, mình ăn sẽ ngon lắm luôn. Tùy thích mình có thể chặt ra, nhưng mà thường trong món này miếng sườn Vành Khuyên để lớn một chút. Mình nấu như vậy nó vẫn giữ được độ ngọt của sườn. Một miếng sườn như vậy là cho một tô, chút mình cuối cùng mình sẽ cắt hai ra đó. Ở đây là 1,4 kg cho đến 1,5 kg. Bây giờ mình sẽ rửa qua 1-2 lần nước ấm nóng cho nó sạch. Sau đó thì Vành Khuyên cho vô đây là chanh, muối nè. Rồi mình ngâm trong vòng 5 cho đến 7 phút. Vành Khuyên thấy ngâm cái nước nóng ấm như vậy thì miếng sườn nó sẽ thơm ngon hơn thay vì trụng. Nếu mình nấu kinh doanh thì cũng có thể trụng cho nhanh. Rau cải thìa hoặc là cải làng hay là cải ngọt cũng được luôn, khoảng 400-500 gram là đủ. Để tạo hương mình có ở đây là 1 thanh quế, 2 cái hoa hồi hay là đại hồi, 4 cái đinh hương, với lại tiểu hồi 1 muỗng cà phê, rồi 1 miếng nhỏ trần bì hay là vỏ quýt khô, chung với lại 3 cái lá nguyệt quế, rồi 1 muỗng cà phê tiêu rang, với lại 5 trái ức khô, rồi 1 muỗng cà phê hạt ngò hoặc là gốc ngò cũng được. Nếu mà có gì thì mình cho, còn không có thì bỏ qua. Nhưng mà Vành Khuyên thấy cái vị với cái hương nó sẽ khác. Có thể mua cái gói gia vị nấu phở này nè, mình về mình cho vô. Sườn sau khi rửa sạch thì mình sẽ để ráo. 250 gram hành tây trắng, cắt vừa như vậy để chút mình nấu cho nó ra mùi hương. Mình cần có nửa trái táo. Đây là cái mùi đặc biệt và cái vị đặc biệt cho cái món này. Rồi 1 củ tỏi, mình sẽ chừa ra 3 tép để chút mình bằm nhuyễn, còn cái này mình cắt vừa phải như vậy thôi. Vành Khuyên cũng cho 40 gram gừng cắt lát. Và để cho nó tạo mùi hương hơn bày ra cái vị ngon hơn thì mình sẽ đập ra. Mình có thêm 1 trái ớt này là không có cay, 100 gram củ cà rốt, tỉa hoa, hành, ngò rí. Cái gốc hành trắng này Vành Khuyên sẽ đập dập. Sau khi chuẩn bị xong, mình sẽ lấy một cái nồi và cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Tất cả củ hành, củ tỏi, củ gừng mình sẽ cho vô hết luôn. Và đảo nhanh qua, chờ cho đến khi nó hơi rám lên để nó dậy cái mùi hương thơm lên. Giống như Vành Khuyên ở đây rồi, lúc này mình mới cho những cái lúc nãy đã chuẩn bị vô hết. Và lúc này mình sẽ để lửa trung bình, đảo nhanh qua, chừng khoảng 1 phút thôi. Rồi bây giờ nó thơm dữ quá chừng luôn. Ở đây mình có sốt đậu đen, còn ở đây là tương cà chua. Cái này mình sẽ mua ở trong tiệm Á Châu. Cô bác anh chị em mình không có thì có thể thế đỡ tương hột, nhưng mà nó sẽ không có ngon bằng. Mình lấy mỗi loại là 1 muỗng canh, 1 muỗng canh sốt tương đậu đen nè, rồi 1 muỗng canh tương cà chua. Bây giờ mình sẽ để lửa trung bình và đảo lên. Mùi rất thơm và đặc biệt.
Khi nhìn thấy nó nâu rám như vậy rồi, lúc này mình sẽ cho vào đây là 2 lít nước sôi hoặc là nước nóng, hay là cho nước dừa cũng được, nhưng mà mình khuyên nghĩ là mình cho nước là được rồi. Trăm gram củ cà rốt mình cho vô cho nó ngọt nước. Rồi nửa trái táo, 2 cọng hành lá, lúc nãy mình còn cái cọng lá xanh này mình sẽ bóp cho nó dập ra rồi cho vô để tăng cái hương thơm. Mình sẽ nêm vào đây là 3 muỗng canh nước tương. Mình khuyên sử dụng cái nước tương Maggi. Nếu mình sử dụng nước tương khác có thể cái vị nó hơi khác. Rồi cho vào đây là 20 gram đường phèn. Đường cát cũng được, nhưng mà đường phèn nó sẽ thanh ngọt nước hơn. Rồi vớt hết cho sạch cái bọt nổi lên trên. Để lửa lớn luôn. Lần lượt mình sẽ thả sườn vô. Mình khuyên thấy mình không có nên ướp sườn trước. Mình nấu như vậy thì miếng sườn của sao nó mềm và nó ngon, ngọt hơn và không có bị khô. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ nấu lửa nhỏ và đậy nắp trong vòng 30 phút cho đến khi sườn mềm. Trong lúc này mình sẽ đi cắt ớt nè, cắt lát ra. Rồi ngò rí mình cũng cắt nhỏ chung với hành lá để chút mình nêm. Ăn kèm với chanh cắt lát luôn. Và 100 gram cà rốt tỉa hoa bây giờ mình sẽ cắt lát mỏng dày khoảng 2,5 hoặc là tối đa là 3 ly, 3 mm đó. Trong món này đặc biệt ở cái sốt tương tỏi mà mình khuyên sẽ chia sẻ, đó là mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi 1 muỗng canh tỏi bằm. Mình sẽ phi lên cho nó thơm. Và hơi nâu vàng giống như ở đây. Mình sẽ để cái nồi ra ngoài. Cho vào đây là 1 muỗng canh tương ớt. Mình khuyên sử dụng cái tương ớt sriracha. Với lại 3 muỗng canh tương ăn phở, tức là cái tương mà người ta dùng để ăn phở đó. Nó gọi là hoisin sauce. Cái này mình mua trong tất cả các tiệm Á Châu đều có. Rồi 1 muỗng canh nước tương hoặc là nước mắm. Với lại 1 muỗng cà phê bột nêm gà chicken powder. Mình cho vào đây 2 muỗng cà phê đầy đường. Rồi quậy lên, cho lên bếp cái mình nấu cho sôi lên ở lửa trung bình. Lắc cái nồi xong mình sẽ tắt bếp luôn. Rồi cho vào đây nửa muỗng cà phê nước cốt chanh. Để cho ngon hơn, mình khuyên cho nửa muỗng cà phê cái ớt xay, cái ớt khô đó. Và mình đã có một cái chén sốt tương tỏi thiệt ngon luôn. Món này cần phải có cái sốt tương này mình ăn nó mới ngon. Cuối cùng thì cho tiêu. Và cho ớt cắt lát lên. Nãy giờ cái nồi của mình ở đây, mình đã hầm được 30 phút rồi. Mình khuyên xăm đũa vô kiểm tra thấy mềm. Cô bác anh chị em mình cũng có thể hầm khoảng 35 phút cũng được luôn. Và nhớ để lửa thiệt nhỏ thì cái miếng sườn nó mềm mà nó không có bị nát. Lúc này mình cũng nấu luôn một cái nồi nước để chút mình trụng mì với rau. Rồi sau khi sườn mềm thì mình sẽ cho ra một cái nồi khác. Một miếng sườn như vậy là cho 1 tô, chút mình sẽ cắt 2 ra đó. Mình khuyên lấy luôn cà rốt cho vô lại. Rồi mình mới lấy hết cái nước mình lọc qua cái rây. Bỏ hết cái xác gia vị này đi. Cà rốt cắt lát lúc nãy bây giờ mình mới cho vô. Như vậy thì cà rốt nó vừa chín đủ, nó không có bị cứng, không bị mềm. Nêm thêm nửa muỗng cà phê bột ngọt nếu nhà có ăn. Không ăn thì mình cũng có thể bớt lại cái vị mặn. Rồi nửa muỗng cà phê bột nêm gà. Và nếm lại tùy theo khẩu vị gia đình.
cái món này nó hơi mặn hơn là hủ tiếu hay là hơi mặn hơn phở một chút xí. Một nồi nước 2 lít mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng cà phê muối. Rồi cho thêm 1 muỗng canh dầu ăn để mình nấu, cũng như là luộc mì nó không có dính. Rau thì giữ được màu xanh lau. Trong món này thì mình khuyên sử dụng cái mì này, hoặc mình có thể làm. Mình khuyên thích nhất là cái mì Vạn Thắng hay là mì Hoành Thánh này nè. Nó sẽ có độ dai ngon. Mì sợi nhỏ hoặc là mì sợi lớn đều được. Khi mà nước sôi, cứ mỗi tô thì mình cho khoảng 2 vắt mì. Ở nhà mình khuyên thích ăn cái mì sợi lớn, còn mấy đứa nhỏ thì lại thích ăn sợi nhỏ. Mình chỉ đảo khi nào mà sợi mì nó mềm thôi, còn cứng mình đảo nó dễ bị ngắt đứt á. Hành lá cắt khúc mình cho vô cho thơm nè. Trước khi chuẩn bị múc ra để cho hành nó giữ được màu xanh. Sau khi mì mềm rồi, đúng ý, thì mình mới cho qua nước lạnh để mình trụng. Đây là cái bước sốc nhiệt giúp cho sợi mì nó dai, không có bị nát. Đồng thời sợi mì nó không có bị đổ nhựa. Lưu ý cách trụng mì. Rồi lại cho vô cái nồi nước sôi trở lại. Lúc này mình mới cho ra tô. Mình làm như vậy thì sợi mì nó mới ngon được. Trụng rau luôn. Cái thìa mình khuyên cắt 4, cắt 3 như vậy nè. Và mình không có cần trụng lâu, chỉ cần thấy nó hơi chuyển trong màu là được. Mình đừng có trụng mềm quá ăn mất ngon. Lần lượt mình sẽ cho sườn vô. Từng miếng sườn rất mềm, nóng hổi luôn. Mình cho thêm mỗi tô 2 miếng cà rốt. Món này rất ngon và đặc biệt. Thơm lắm luôn á cô bác anh chị em và các bạn ơi. Nếu mà bạn nào có ý định kinh doanh món này thì mình khuyên thấy rất hay luôn đó. Mình khuyên nói như vậy để cô bác anh chị em mình biết nó ngon lắm luôn á. Nước dùng mình múc vô không có đầy lắm. Vừa như vậy thôi. Rồi nêm hành ngò. Và thơm ơi là thơm. Và đừng quên mình sẽ cho thêm 1 muỗng canh cái sốt tương này. Thì cái món mì của mình nó mới trở nên đặc biệt và ngon hơn và vừa vị hơn. Sợi mì nó dai, mềm. Và miếng sườn nè, nhìn cái màu nó cũng đẹp quá chừng. Bây giờ mình khuyên sẽ thử một miếng. Cái sụn nó mềm mềm nhưng mà nó vẫn giữ được cái độ giòn. Còn cái thịt sườn nó vẫn giữ được cái vị ngọt luôn đó. Và thấm vị. Thịt nặng nó không có bị khô. Cái miếng sườn mình chấm vào đây, ngon ơi là ngon. Khi ăn thì mình nhớ vắt thêm chanh nữa. Một số các chị em bên Việt Nam nói với Vành Khuyên là cho ra một món ăn ngon và đặc biệt để kinh doanh, bởi vì lúc này tình hình kinh tế bên Việt Nam rất là khó khăn. Và Vành Khuyên đã nghĩ ra món này. Vành Khuyên nghĩ là món này mình kinh doanh, buôn bán là được lắm luôn á. Và mến chúc cô bác anh chị em và các bạn mình nếu nấu cho gia đình thì cùng ăn ngon. Và nếu kinh doanh thì đắt hàng. Và cũng như đừng quên để lại bình luận bên dưới cho Vành Khuyên biết cảm nhận về món ăn. Nếu yêu thích món ăn này của Vành Khuyên thì đừng quên like, share và đăng ký kênh để nhận thông báo, xem nhiều video mới. Vành Khuyên sẽ chia sẻ với những bí quyết, kinh nghiệm nấu ăn mà Vành Khuyên có được để mình có cho gia đình những bữa cơm ngon hoặc là có thể cải thiện kinh tế. Vành Khuyên cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem đến cuối video này. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới.